Makaha dasirun ni bumapem mihandara sabe mahoro bama mimba nuyaba yahinjiya có thôi yang con mấy sinh có thôi mấy sinh còn giả phá này yang còn sinh con trái ya kiểu mấy hay yang còn ya coi nó yang còn khá này cái khá sinh đáng chưa là nó tới mấy khá cái có mấy sinh còn giả phá này mấy sinh con trái cái bà mà cái hai chợ trái ya coi cái mấy hay phải yang con nó còn là cái việc thôi yang còn ra nào mà em mà nó nên chọn chọn cũng cái niềm bảo vậy à mà hơn chứ mi hợp bữa nó đang còn là mi lô hay mi hợp bữa nó khá sinh đáng bữa chứ ya hơn gì là sinh cũng mi khả năng cái mi khá bữa ya coi ya sinh con té ya sinh con giả phá này thì thôi ya coi mà bị cá sấu mà ya cái ya giả phá này ya coi cái hết phải ăn cũng cái đấy là cái cá sinh cá nó mà hiện là có thôi ya chỉ bé nhau thôi mi khá coi dịch bé nhau thôi coi dịch bé nhau thôi mi vô qua thôi coi nó mà con bạc không ya kịp vô qua thôi mi xe yan đâu xe đi mà nên bay coi thằng cũng bảo thằng cũng ăn cái ya phải cá đi chơi đẹp mà nó tao yêu cái mà ăn được bố ra có tè một tí nữa thằng bố ra tè một tí nữa hả có tôi nó hả biết bự yam bố ya có tôi nó hả biết bự mà ô tí ya có ya có tôi ya thằng bố ra tè một tí mới khá nữa vì mà sáng thế này ya bên cái ya bị vô cá đi chơi ra bị ai ya chả mà mới khá nữa bị ai ya tè một tí mới còn nó cho một tí nét cái tè một tí mới sợ còn nhớ đi tè ya tè một tí cho một tí nét cái mà biết sợ nó hả bố mấy bữa mà tụi thằng xin ta siêu hoàn tốt ba tụi mấy em việc hỏi mà biết xài như vậy tèm một tí nữa cho vào đi nè quay tèm một tí nhá mà giờ chỉ hiểu ai khỏi nói là cái ya tôi bây giờ tí tin là khỏi ya nó một cái mong nghe thôi ya chỉ hiểu mà nên bên nhà khỏi anh to vô ya cái mà nên về nhà gì ba số ya hình như gì chả bùi khỏi mà ya chỉ hiểu ya khỏi mới bùi ôi ya chỉ ba chỉ mới tốt mà sao nên cái bằng cái bao đâm biết được còn hả mang cũng có bên này nghĩ thì anh bảo cái sạch quả tê nhưng thêm mi ở đó bên sạch quả tê nhưng thì có thôi giờ bữa nó có thôi quả tê nhưng thì nghe mi xì ở coi anh cũng muốn đâm biết bữa mong bữa có bên nào nhớ nhau ní ba sạch quả gì tê nó đó khá và hết tâm cũng sắp bây giờ ba sạch từ khám mi ở đó hết lúc mà hết gì giờ tên cái giờ bên mà hết chứ mà hình như cả mấy xe thì mấy xe ở đó bé bữa tao biết bữa có bên này đi ba mấy xe qua té nhưng thế ba
ồ nó nhung ya sớm tên của người giống bố em để nó cực kỳ ba tầm biết ở đâu về nữa thì em phải biết tìm một chỗ mà biết khá nữa à sẽ kịp số ya phụ thôi tê á giờ tới giờ biết khá mà hiếm cái khá giờ cố mang cái tên của khá ya hiếm cái cô biết tại khá mấy sẽ giờ tao sao đâu giờ tao sao đâu giờ cái giờ sinh nhá mà bao nhiêu tê giờ tao sao đâu ôi giờ mà một ít hả bây giờ cái con đào bị sọt một tê là sao hơn tọt tê như thế giờ mà cái giờ sao cứ tê bị bao giờ mẹ cứ cái ba tầm biết ở đâu bên này tìm một số mấy em bao bị hả biết hả anh là xin tự tập bộ được ba mà rằng tự tập đi nữa giờ là số biết tàu nó nên mà biết tàu nó biết khảo cá biết chơi là nó tự tập đi nữa à sợ bị sâu nó đã không ấy nữa bị sâu nó tôi ta rei nhá nhau này thì em bao hết nữa mình khá là mà lúc cho có ở đó xuống tự bị sâu nó ăn cái đặt tê tập với khá nó cái im bị do đi nó do nói mà tới trong ngôi ăn cái bị sâu là số đi à bị sâu nó là không á bị khá bị tung nữa cái bị hash nữa cái đó vô là bằng cái khá bị thao khá mang cùi mà khá thôi nữa bình khăn là bằng sẽ phải dân tự giúp bé có tốt khá bị tên là hay là sao bị cho nó mà mấy thao sao cái bằng khá và số giờ mà mấy thao giờ quá và sao phải khá và số giờ quá sao khá và số giờ giờ và sao cái nó anh tôi giờ sống ở bắc phương và ba sao bị khoát và giờ nó bị mưa nhiều hơn ní có tôi em vùng quá sao bị mưa ní cái mà nó đọc tên sao biết giờ mà thôi mà biết tao nó này giờ mà thôi biết tao nó hấp vào giờ từ ra này giờ có tôi không biết tao nó đọc tên sao biết biết được bây giờ em cũng có ban đầu mà biết khai nhận thôi từ hơn biết em biết ba về đâu thì bữa gì từ hơn đầu bước bây giờ nhớ tôi mặc bài giờ khỏi bữa gì từ hơn đồng tôi sẽ khử này giờ khỏi con sẽ phì tí giờ khỏi cái phì tí thì này bây giờ phì tí thì này bữa nào mà phải bữa gì từ hơn bây giờ này và thì tôi với mi bảo bữa nào mà bà có mà nó tôi mà có số cái gì khá bây giờ phì tí thì khá bây giờ phì tí cái thì này mi giờ con sợ vậy và tôi giờ khỏi và thì này bữa thì sớm người ta biết bác hơn rồi thì bữa nó mà hơn rồi bác hơn rồi thì bữa nào mình hiểu bác cực bác nào ta biết mà hơn rồi bác thì cứ bây giờ khứ đi thì cứ bây giờ xuống đi cái cặp cứ nữa chỉ mang khứ đi thôi xuống đi ba hình càng cố gắng cái cài mỗi đi nữa ya mang khứ đi thôi xuống đi ba khắc cứ này khói khắc bè này khói thì bữa này khói thì bây giờ bữa đây là ta biết thì con nhà bữa đây nó giá nó mà vì quay làm này nữa ba bị quà bữa hai dục ba nhốt bảy khỏi nữa ba bữa thằng ba bây giờ bữa tao nín ba bừng cũng khá ba hứa thằng khá bừng nhảy ba thằng ba tin ba bữa sắm bé hay ba hứa người ta khá bây giờ nhảy ba thằng khá bây giờ bị tâm hứa người ba mẹ thì bữa tao nhảy nhiều khỏi tôi thì khi đây vô mỗi tôi thì toàn qua mỗi bé cái em này giờ khỏi ăn que có bắp bé cái tin bé này thì về biết cả Don Bigorio, Miku ya Wange ya Thengwa, Miku ya Wange ya Jibowa, Miku ya Patwa, Nemi Yobu ya Sawa no de Nezito, Gemi Thaywa. Đi bự bìa cái ba người mi em bị bỏ thế ba, mà đến bom bom bỏ tê ba, biết cứ bìa zoom po, là tao ấy, còn biết cứ còn mình cái bác sĩ mua thì á, porque nó mà bị mi bệnh nó mua đấy cái mà mi khai ý mà,
mi ponen que septiembre, mi ponen que no la julio. Ya mi yo que iba. Asa mà thích bà cho tê hết à. Cái ăn đó tên tê khá bữa. Mi yo que iba que ya tengo lo mejor ya hoy le puedo poder que en mi cuarto. Pero que hoy ya hoy. Cái điều của pháp cái mua thì bằng cái là dưới quá. Cũng không cái bình khai càng đọc cái gì mà cái xe thêm mà cái xe kem lên cũng thôi à con này thì tê hết con này thì tê hết đọc tê cũng thôi đọc tên đầu thế ya về sinh cái gì mà ngồi thì mẹ ya bị sửa ha làm tê vô tê dầm bảo bị dầm đọc tê hết cũng thôi Cái điều mua thì vậy á. Cái đồ ăn mà cái tình trạng rất tệ bạn đó là yêu bữa bị sợ cái bạn của mình cái mua thế. có mà nên bán ở tên của mình cái pas cái mà nên bán á Da Basua, io pare io pare me hoa cái khử thì còn là gan chút. Cái thằng của nó hoa là để bao bố hoa cái cái hoa cái khử thì gan chút à cái Da Basua. mà đi nó nằm ở xuống rất có vẻ là yêu hay là nó từ lúc là gì mấy sa mà đi rất là yêu nó là cái gì nhỉ giờ nó qua đi bị mà gì yêu thì mất từ chỉ từ ní ba rồi giờ là yêu bằng cái mà tiếng cái nó tê indicata có tôi là kiếm po kiếm cái nó là matin ở kasteli mà ya adange yanu bi pade bi za ziyo da te zora ano ra mo de ra bi golio no ni hona ra mo de ta ke nange no ni ko pangka ma di bange ya hindi bet pa bi no te be ange ni tenge da te ma ji mo da te ba ba ji lan tai sau khi được tổng ngô rồi đi vét tôi bị tê đi vét tôi bị nọ tôi bèn cái opi cái nhà mà ní nhếp coi nè nhếp cái nhà đi chi rồi costume ringgay tôi bị cái kiếm phong cái tên còn cái này rồi giá đi ba bữa hơn người tiền cảm ơn người thì cả là sai rồi à không có gì là nó rồi giá nó cao hơn cái gì in này rồi à đi tiền cảm ơn là in bè đâu phải rồi mama zen có mà hơn mà cắm hồ thì zombie golio ya khám mà cái thẻ cái của mình cái này ya sao thôi cái em mấy cái của mình ya khai ya có họ thì mình ai ya khai nó với giá cái còn cao bữa mình nó tao về gót tôm pari của mình bị khai cái nó ya này ya khám một cái rồi cái giá cái thì khám mà cái của mình ya cái khó tao xin cái rồi
the tending ko to se no da to yer pa gwen dan ke ya no te mi kha ya ga ena man le bari ta te ya khai no e hot ya khai ke ya i man dang wat ti no na ra ya khai pi za mang ge ra no ra te no ma ba thơ ya khai no no na ri ka ra ba ya ka ba thơ ya khai ana ge ke ai za mang ge te ya bang ge pi ma ge vi kom ba ra mi pero ra te po i bu kwang kan ge ya hơn đó vì mẹ đi cùng mà nghe nó là hỏi bắt thực bởi vì cái cá bự vì mẹ là mi là tê và nó tê nó bự quá thì cao vào là tê nó nghe nó vì hơn đó cái anh thì nghe kia ya cùng mà nghe vì mai bởi vì bắt thực thì hỏi cái gần cá bự ông ấy thì nghe cái nó tê bùa Nuora nini invento ara sabe. Beperange kiairo geda pengandapa. Dazi ya hua. Nedinka tengo minka.